Na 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 na. Con chúc mẹ một tuổi mới không bị đau đầu nữa và không bị đau đầu nữa và tươi tắn như nụ hoa hồng. Con chúc mừng sinh nhật mẹ. Happy birthday. Con chúc mẹ lúc nào cũng xinh này, không bị đau đầu nữa này, không bị sâu răng giống nhóc nữa này, lúc nào cũng kiếm được nhiều tiền này để còn cho bọn con kiểu đầu tư. Yeah nha, chúc mừng sinh nhật mẹ, happy birthday. Chúc thế cũng hay đấy, nhưng mà nhìn chúc người này. Ngày xưa thật xưa ấy, có một nàng công chúa. Nàng tên Minh Phương, yêu màu hường, cùng Nguyễn Phân Tuân từ đôi mười. Và từ đó một cặp Tuân Phương. Mẹ Phương cũng siêu phết, khi bằng tuổi Long Y. Vừa sinh con ngoan tên là Kẹo, vừa cưới bố Tuân rồi xây nhà. Chẳng phải dễ dàng đâu à nha. Chê mẹ học dốt thế thôi, nhưng không phải dạng vừa đâu nha. Sao đố chung bay vừa có con vừa tốt nghiệp. Khổ phết. Nhưng mà vẫn dốt tiếng Anh, năm nay phải học rất tốt nha. Đừng say nơ khi được tặng đồ xeo. Cảm động quá. Thôi đùa tí cho nó vui nhà với cửa. Chứ thì không nghiêm túc nào. Con tuổi mới thế này thì con chúc mẹ là yêu đời, lạc quan và cũng phải cố gắng chuyển cái sự lạc quan đấy sang cái bộ môn tiếng Anh đi, không là gáy phết. Hát hò tí đi. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chúc mừng sinh nhật.